Zippo Tính Ngô ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Chào tất cả các anh em gần xa nha. Chúc anh em có buổi trưa thuận lợi và bình an. Hình thức giao dịch thì bên em như cũ nha, chuyển khoản full em bao ship, ship code cọc 100k và không bao ship nha anh em. Em lên cho anh em lô la mã nha. Mã số 1, một cây sơn tĩnh điện màu đen nha anh em. Chủ đề về cờ đường đua nha. Cây cờ đường đua, một cái 15 la mã nha anh em, một sản xuất năm 1999. Vỏ còn đẹp lắm nha anh em, lớp sơn còn dày và chắc chắn chưa bong tróc nha. Bánh xe rất là bén nha, ruột trùng nè, bánh xe bén ruột trùng nguyên zin nha. Cây 15 la mã. Giao lưu với anh em 600 nha. Đó, một cây cờ đường đua rất là đẹp, 600, mã số 1 600. Mã số 2 lên cho anh em một cây mạ bạc nha anh em. Chủ đề là khắc ăn mòn dolphin cá heo nha. Cái này một đáy của 15 la mã luôn, sản xuất năm 1999 nè. Cái này cũng còn đẹp lắm nha anh em, còn rất là đẹp. Cái này chưa có cấn móp luôn nha, chưa cấn chưa móp luôn. Bánh xe bén. Cái này như lưỡi gà hơi yếu hay sao? Lưỡi gà hơi yếu nha anh em. Đó, 550 thôi, lưỡi gà hơi yếu. Mã số 2 550. Mã số 3 lên cho anh em một cây rơm bóng nha. Em lem dán thêm nha anh em, em lem xu. Này một đáy 14 la mã, sản xuất năm 1998. Còn đẹp luôn nha anh em, cây rơm bóng còn đẹp luôn, chưa cấn móp luôn nè. Này lề hơi rơ nha anh em, cúc lề rơ, cúc lề hơi mòn, để xíu đóng lại nha. Bánh xe bén nè, ruột 14 la mã trùng 5, bánh xe bén nguyên zin nha, nguyên zin. Giao lưu với mấy anh em 500 thôi, 500 xeo ốp rẻ rẻ cho mấy anh em chơi nha. 500. Mã số 3 500. Mã số 4 lên cho anh em một cây ngựa nha anh em, một con ngựa chiến của Nhật nha anh em, một con ngựa thuần chủng của Nhật. Đó, Rai Sauer nè, con ngựa nha anh em, một đáy 12 la mã 1996. Cái này cũng còn đẹp, khắc ăn mòn zin hãng hai mặt luôn nha. Đây là giới thiệu các trận chiến của con ngựa đó nha. Mấy anh em lên Google gõ Rival sao và nó sẽ ra kết quả nha. Âm thanh cũng bén luôn nè. Đó, bánh xe bén, ruột trùng nha, 12 la mã ruột trùng, bánh xe bén nguyên zin luôn. Mã số 4 600 nha. Đó, mã số 4 600. Mã số 5 em lên 2 cây nha anh em. Mã số 5 em lên giao lưu 2 cây nha. 2 cây này là một cây tướng nè, tướng Anh nè. Đó, này này tướng Pháp, này tướng của Pháp nè. Này nào nằm trong bộ đai nha anh em, bộ đai liên minh đồng quân đánh phát xít Đức. Cái này một đáy 9 la mã, sản xuất 1993. Bản đai mà nằm trên nền ráp thì mấy anh em kiếm nhiều nha, nhưng nằm trên bản rôm là cực kỳ hiếm nha, bao hiếm cho anh em luôn. Rôm phay xước còn đẹp nha anh em. Bánh xe bén, ruột mờ giai đoạn nha anh em, 93 xài ruột mờ 5 nha. Đó, ruột mờ theo máy nguyên zin luôn.
Đó, một cây. Cây thứ hai nè, này tướng Anh nè, rôm phay xước luôn nha. Cái này đáy lòi nha, 9 la mã luôn, 1993. Cặp này bao hiếm nha anh em, giá thị trường cũng khá đắt đỏ, nhưng mà em về hàng rẻ rẻ giao lưu với anh em nha. Đánh xe bén luôn, bộ tướng nó bốn ông nha, 4 tướng, ruột mờ giai đoạn luôn nha anh em. Đó, hai cây này em giao lưu với anh em 1.300 nha. Mã số 5 1.300, hai cây nha, em chỉ giao lưu hai cây nha anh em. Anh em nào thích lẻ thì cái việc nhắn em nha. Đó, 1.300. Mã số 6 nè, lên trên em một cây mã vàng mà phai lớp vàng hết trơn rồi, do mình nó bị nổ nhiều quá nên tẩy hết lớp mạ vàng, rôm bị nổ lớp bạc luôn rồi, ra mạ bạc nha anh em. Khách ăn mòn chủ đề Zippo nha. Một đáy 10 lá mã 1994 nè. Cái này cũng còn đẹp, chỉ có nổ lớp rôm không muốn nổ. Tình trạng cái này xài ít, lớp vàng còn rất là vàng nha. Đánh xe bén, ruột hơi mờ nha em, ruột 94 này ruột zin theo máy á, mà nó bị xước cái đây nó hơi mờ nha. Ruột theo cái máy này luôn á, nhập về nên sao là bán vậy á. Rồi giao lưu với anh em mềm luôn, 550 thôi, 550, một cái chủ đề rất là đẹp. Đó, giá 550. Mã số 6 550 nha. Mã số 7 lên cho anh em một cây đồng khối xả nha, đồng xả mạ, khắc ăn mòn zin hãng nha. Được chủ đề về Zippo story nè, câu chuyện về Zippo. Một đáy 12 la mã, sản xuất 1996. Cái này nguyên zin nha. Đó không ạ? Đồng tẩy mạ, chủ đề zin, là zin luôn. Đánh xe bén, ruột trùng nha, ruột 12 la mã trùng, bánh xe bén. Cái này cũng lưỡi gà cũng hơi yếu nha anh em, hơi yếu nhưng mà vẫn xài tốt nha, hơi yếu cho nên âm thanh không được to tốt, nhưng tuy nhiên là bao mồi thuốc nha, bao anh em lên lửa nha. Bánh xe bén như pháo bông. Rồi giao lưu với anh em 600 nha, 600. Rồi anh em nào chốt được gì thì cứ mạnh dạn call giùm em nha. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem.